tranh thủ làm Tết rồi. Năm nào cũng có. Có phải là bao nhiêu năm mới có một cái Tết đâu, năm nào cũng có. Mà tầm đấy thì nó hết ở đâu nữa. Chắc năm nay có tiền rồi. Năm nào cũng có tiền. Năm nay bán. Nói ngày rỗ chào nó bao Tết mà vào. Thịt giờ thì ngày nào cũng có. Năm nào bây giờ đạo vẫn thế thôi, vẫn thư vẫn đói như nhau rồi. Năm nay anh ngoái hơn, bằng thì được ít. Năm nay còn được cam.